mệt rất khó nói thành lời. Đó là khi bạn mở Facebook vào một tối bình thường, chỉ định lướt vài phút trước khi ngủ thôi, rồi bạn thấy đứa bạn cấp 3 vừa nhận chìa khóa căn hộ mới. Kéo xuống thêm một chút, một người bạn cũ đăng ảnh cưới ở Đà Lạt. Kéo thêm chút nữa, ai đó khoe em bé vừa biết lật. Ai đó chụp bữa cơm trong căn bếp sáng đèn. Ai đó viết một câu rất nhẹ, cuối cùng cũng có trốn để về. Và tự nhiên, trong căn phòng trọ của mình, bạn thấy lòng trũng xuống. Không phải vì bạn ghét họ, không phải vì bạn không mừng cho họ. Bạn vẫn bấm tim, vẫn nhắn chúc mừng, vẫn thả một câu dễ thương. Nhưng sau đó, khi màn hình điện thoại tắt đi, căn phòng im lại, bạn nhìn lên trần nhà và tự hỏi, sao mình vẫn ở đây? Sao mọi người hình như đều đang đi tới, còn mình thì cứ đứng yên? Có một câu chuyện như thế này. Linh 32 tuổi, làm nhân sự cho một công ty thương mại ở quận Bình Thạnh. Công việc của Linh không quá tệ, lương đủ sống, đủ gửi về cho mẹ mỗi tháng 3 triệu, đủ trả tiền phòng trọ, điện nước, xăng xe, cà phê thỉnh thoảng và vài món mỹ phẩm mua lúc căng thẳng. Linh không thất nghiệp, không nợ nần, không có biến cố gì quá lớn. Nếu nhìn từ bên ngoài, Linh là một người ổn. Nhưng cái chữ ổn đó nhiều khi chỉ là một cái áo khoác mặc ra ngoài cho đỡ lạnh. Sáng nào Linh cũng thức dậy lúc 6 giờ rưỡi, nằm thêm 10 phút để gom chút sức, rồi đi đánh răng trong tiếng xe máy ngoài hẻm. Phòng trọ của Linh ở tầng 3, không có thang máy. Mỗi lần đi làm về, leo hết 3 tầng cầu thang, Linh thường dừng lại trước cửa vài giây, thở ra, rồi mới mở khóa. Trong phòng có một cái bàn gỗ nhỏ, một kệ sách nghiêng nghiêng, cái nồi chiên không dầu mua trả góp từ năm ngoái, và một cây trầu bà treo gần cửa sổ. Cây đó sống được, dù Linh nhiều lần quên tưới. Linh từng nghĩ tuổi 32 của mình sẽ khác. Hồi 25 tuổi, Linh tưởng 32 là lúc mình đã có một căn nhà nhỏ, hoặc ít nhất có một người để cùng bàn chuyện mua nhà. Linh tưởng mình sẽ bớt hoang mang hơn, biết rõ mình đang đi đâu, muốn gì và sống thế nào cho đúng với mình. Nhưng thực tế là mỗi cuối tháng, Linh vẫn mở ứng dụng ngân hàng, nhìn số dư, tính toán tiền thuê phòng, tiền gửi về quê, tiền bảo hiểm, tiền ăn, rồi thở dài. Bạn bè Linh thì lần lượt bước sang những cột mốc rất rõ ràng. Hạnh, bạn thân hồi đại học, vừa mua căn hộ ở Thủ Đức cùng chồng. Căn hộ chưa lớn nhưng có ban công nhìn ra sông. Mỗi lần Hạnh đăng ảnh bình hoa trên bàn ăn, Linh lại thấy trong lòng mình có một tiếng động nhỏ. Minh, người từng ngồi cạnh Linh trong lớp tiếng Anh, giờ đã có 2 con. Cuối tuần đưa cả nhà đi siêu thị, ảnh nào cũng cười. Phương, cô bạn từng than lương thấp, năm ngoái chuyển sang công ty nước ngoài, tháng trước chốt mua đất ở Long An. Linh biết mỗi người có nỗi khổ riêng. Linh biết ảnh đăng lên mạng chỉ là một lát cắt, nhưng biết là một chuyện, còn lòng mình có yên được hay không lại là chuyện khác. Áp lực không đến một lần, nó đến từng chút một, giống như nước nhỏ vào một cái ly đã đầy. Một câu hỏi của dì trong đám giỗ: con Linh giờ có người yêu chưa? Một tin nhắn của mẹ: con coi ai được thì tìm hiểu đi, mẹ không hối đâu, nhưng mẹ lo. Một buổi họp lớp có người nói đùa, nhóm mình còn Linh là độc thân vui tính nhất ha. Một buổi sáng nhận email tăng lương, số tiền tăng không đủ để Linh thấy mình gần hơn với bất cứ điều gì. Một đêm nằm nghe tiếng mưa tạt vào mái tôn phòng trọ, Linh tự nhiên thấy mình như một người đi muộn trong một chuyến xe đã gần hết chỗ. Có lần Hạnh mời Linh qua nhà mới ăn cơm, Linh đã định từ chối, viện lý do bận. Nhưng rồi lại nghĩ bạn thân mua nhà mà mình không qua thì kỳ quá. Chiều thứ Bảy, Linh ghé siêu thị mua một chai nước rửa tay hương xả chanh và một bó hoa nhỏ. Đường từ chỗ Linh qua nhà Hạnh kẹt xe gần 40 phút. Linh đến nơi mồ hôi dính sau gáy, tay cầm bó hoa hơi héo vì nắng. Căn hộ của Hạnh nằm ở tầng 17. Cửa mở ra là mùi canh chua, mùi gỗ mới, mùi nước lau sàn. Hạnh mặc đồ bộ màu kem, tóc búi thấp, bụng hơi nhô vì đang mang bầu 3 tháng. Chồng Hạnh từ trong bếp bước ra, cười hiền, tay cầm cái vá canh. Trên bàn có dĩa cá kho, rau luộc, một tô xoài cắt sẵn và vài cái ly thủy tinh mới tinh còn dán nhãn.
Linh đứng ở cửa, tháo giày, nhìn đôi dép đi trong nhà có theo chữ H và T, tự nhiên thấy cổ họng mình nghẹn lại. Không phải vì căn hộ quá sang, nó chỉ vừa phải ấm. Có chút lộn xộn rất người, nhưng chính cái vừa phải đó mới làm Linh đau. Vì nó có vẻ rất gần, nhưng với Linh lại rất xa. Bữa cơm hôm đó vui, Hạnh kể chuyện vay ngân hàng, chuyện đi xem nhà, chuyện cãi nhau với chồng vì chọn màu rèm. Mọi người cười, Linh cũng cười. Đến lúc một người bạn trung nâng ly nước ngọt lên, nói tụi mình giờ ai cũng có nơi có trốn rồi, còn Linh thôi đó nha, cố lên, năm sau tới lượt Linh. Cả bàn cười nhẹ, không ai có ý xấu. Câu đó thốt ra như một kiểu trêu thân mật, nhưng với Linh, nó giống như ai đó vô tình chạm vào một vết bầm đã nằm sâu dưới da. Linh cười theo, nói để tao cố. Rồi Linh cúi xuống gắp rau, miếng rau luộc trong miệng nhạt đến mức Linh không nuốt nổi. Sau bữa cơm, Linh xin vào nhà vệ sinh. Căn nhà vệ sinh nhỏ, sạch, có một chai sữa rửa tay màu trắng đặt cạnh bồn rửa. Linh khóa cửa, mở vòi nước, rồi đứng im nhìn mình trong gương. Khuôn mặt 32 tuổi hiện lên dưới ánh đèn trắng. Quầng mắt nhẹ, tóc cong lòa xòa, son môi đã phai. Bên ngoài, tiếng bạn bè cười nói vọng vào. Linh muốn khóc, nhưng lại thấy xấu hổ vì mình khóc trong ngày vui của bạn. Linh lấy khăn giấy chấm khóe mắt, tự trách mình. Người ta hạnh phúc thì mừng cho người ta đi, sao mình lại chạnh lòng như vậy? Nhưng càng tự trách, nước mắt càng rơi. Tối đó về phòng, Linh không bật đèn ngay. Cô ngồi xuống mép giường, để nguyên túi xách trên vai. Điện thoại hiện tin nhắn của Hạnh. Về tới chưa? Hôm nay vui quá, thương mày. Linh nhìn dòng chữ đó rất lâu. Rồi Linh đặt điện thoại xuống, nằm nghiến, ôm cái gối đã hơi xẹp, và bật khóc thành tiếng. Có những lúc người ta không khóc vì một chuyện cụ thể, không phải vì câu nói đùa trong bữa cơm, không phải vì căn hộ của bạn, không phải vì ảnh cưới, ảnh con, ảnh sổ hồng trên mạng. Người ta khóc vì bao nhiêu năm cố tỏ ra mình không sao. Khóc vì đã quá mệt khi luôn phải chứng minh rằng mình vẫn đang ổn, vẫn độc lập, vẫn tự do, vẫn chưa cần ai, vẫn đang tận hưởng cuộc sống. Đêm đó, Linh mở sổ tay, cuốn sổ Linh mua từ lâu nhưng chỉ ghi dài trang đầu. Linh viết một câu, mình đang thấy thua kém. Viết xong câu đó, Linh dừng lại. Chỉ một câu thôi mà như kéo ra một cái gai. Từ trước đến giờ, Linh luôn tránh chữ thua. Linh sợ thừa nhận mình ghen tị, sợ bị coi là ích kỷ, sợ người khác nghĩ mình không biết vui cho bạn. Nhưng khi viết ra, Linh thấy một điều rất lạ. Cảm giác đó không còn đáng sợ như lúc nó nằm mơ hồ trong lòng. Linh viết tiếp, mình mừng cho Hạnh, nhưng mình cũng buồn cho mình. Hai chuyện đó có thể cùng tồn tại. Câu thứ hai làm Linh ngồi yên rất lâu. Có lẽ nhiều người trong chúng ta cũng giống Linh. Chúng ta tự ép mình phải có cảm xúc đúng. Bạn thành công thì mình phải vui trọn vẹn. Bạn mua nhà thì mình không được chạnh lòng. Bạn lập gia đình thì mình không được tủi thân. Nhưng trái tim con người đâu đơn giản như một cái công tắc. Nó có thể vừa thương người khác, vừa đau cho mình, vừa thật lòng chúc phúc, vừa cảm thấy một khoảng trống trong đời mình. Điều đó không làm ta xấu đi, nó chỉ cho thấy ta cũng đang có một nỗi khổ cần được nhìn thấy. Sáng hôm sau, Linh dậy muộn. Căn phòng có nắng rọi qua rèm, bụi bay lơ lửng trong không khí. Linh pha một ly cà phê gói, ngồi xuống sàn, mở lại cuốn sổ. Cô viết thêm một câu hỏi, thật ra mình đang sợ điều gì? Ban đầu, Linh nghĩ mình sợ không mua được nhà. Nhưng viết thêm một lúc, cô nhận ra nỗi sợ sâu hơn là sợ mình bị bỏ lại. Sợ đến một ngày bạn bè đều có gia đình riêng, những cuộc hẹn thư dần, những câu chuyện không còn giống nhau. Sợ cha mẹ già đi, mà mình chưa làm được điều gì khiến họ yên tâm. Sợ người ta nhìn vào mình và nghĩ, con bé đó cũng bình thường thôi, vậy mà hồi trẻ tưởng giỏi lắm. Cái đau của so sánh thường không chỉ nằm ở thứ người khác có, nó nằm ở câu chuyện mình tự kể về bản thân khi nhìn thấy thứ đó. Người khác có nhà, mình kể với mình rằng mình thất bại. Người khác cưới, mình kể với mình rằng mình không ai chọn. Người khác thăng chức, mình kể với mình rằng mình kém cỏi. Và càng kể như vậy, mình càng dễ tin.
Càng tin mình càng đau. Đến đây mình thử dừng lại một chút. Trong tinh thần Phật học ứng dụng có một cách nhìn rất gần với chánh niệm. Nỗi khổ bắt đầu dịu xuống khi mình nhìn rõ nó, thay vì chạy trốn hoặc đánh nhau với nó. Không phải nhìn để than thân trách phận, cũng không phải nhìn để kết tội ai, chỉ là ngồi lại một chút và gọi đúng tên điều đang xảy ra trong lòng mình. Đây là ganh tị, đây là tủi thân, đây là sợ hãi, đây là cảm giác bị bỏ lại. Khi gọi đúng tên, mình có thêm một khoảng cách nhỏ với cảm xúc và không còn bị nó kéo đi hoàn toàn nữa. Linh bắt đầu tập một việc nhỏ. Mỗi lần mở mạng xã hội và thấy lòng mình trùng xuống, cô không vội lướt tiếp để làm mình tê đi. Cô đặt điện thoại xuống khoảng 1 phút, hít thở, rồi hỏi mình đang so sánh điều gì với điều gì. Mình đang lấy đoạn đẹp nhất trong đời người khác để đặt cạnh đoạn mệt nhất trong đời mình, phải không? Câu hỏi đó không làm Linh hết buồn ngay, nhưng nó tạo ra một khoảng dừng. Và đôi khi chỉ một khoảng dừng nhỏ cũng đủ để mình không tự làm mình đau thêm. Vài tuần sau, Linh hẹn Hạnh đi cà phê. Lần này chỉ có 2 đứa. Quán nằm trong một con hẻm yên ở quận 3. Có cây bàn trước cửa, ghế gỗ hơi thấp. Linh đã phân vân rất lâu trước khi nói. Cuối cùng, khi Hạnh hỏi dạo này mày sao, Linh cười nhẹ rồi đáp: tao nói thật nha, hôm qua nhà mày tao vui, nhưng tao cũng tủi thân. Tao thấy mình thua kém. Tao biết nghe kỳ, nhưng tao không muốn giả vờ nữa. Hạnh im một lúc, rồi Hạnh đặt ly nước xuống, nói: tao cảm ơn mày vì nói thật, nhưng mày biết không, lúc mua nhà tao cũng khóc mấy lần vì sợ nợ. Có tháng nhìn khoản vay mà tao nghẹt thở. Tao đăng ảnh đẹp vậy thôi, chứ có hôm 2 vợ chồng cãi nhau tới mức không ai ăn cơm. Linh nhìn Hạnh. Lần đầu tiên, căn hộ tầng 17 kia không còn giống một tấm huy chương lấp lánh nữa. Nó trở lại là một phần đời. Có vui, có lo, có được, có mất. Hạnh nói tiếp: tao cũng từng so với mày. Tao thấy mày tự do, muốn đi đâu thì đi, tối không phải lo cơm nước cho ai. Có lúc tao thèm như vậy. 2 người bạn ngồi đối diện nhau, giữa tiếng máy pha cà phê và tiếng xe ngoài phố. Không ai thắng ai, không ai hơn ai hoàn toàn. Chỉ là 2 người phụ nữ đang ở 2 đoạn đường khác nhau. Mỗi người ôm một kiểu mệt. Mỗi người nhìn sang bên kia và tưởng bên kia nhẹ hơn. Từ hôm đó, Linh không còn xem chuyện mua nhà, lấy chồng, sinh con, thăng chức như một cuộc đua có vạch đích chung. Cô vẫn muốn có một mái nhà. Cô vẫn muốn có một mối quan hệ lành mạnh. Cô vẫn muốn kiếm được nhiều tiền hơn. Những mong muốn đó không sai. Nhưng Linh bắt đầu phân biệt giữa mong muốn thật của mình và nỗi sợ bị tụt lại phía sau. Mỗi người có một nhịp đời riêng. Câu này nghe rất quen, thậm chí hơi cũ, nhưng để thật sự sống được với nó thì không dễ. Vì xã hội luôn có những cái mốc vô hình. 25 phải ổn định, 30 phải có nhà, 35 phải có con, 40 phải thành đạt. Những cái mốc đó không ai bắt mình ký tên, nhưng mình vẫn âm thầm mang theo như một bản hợp đồng nặng trĩu. Nhưng đời sống đâu phải chuyến tàu, chỉ có 1 giờ khởi hành. Có người sớm có gia đình, nhưng mất rất lâu để hiểu chính mình. Có người muộn mua nhà, nhưng lại học được cách sống vững vàng. Có người ngoài 30 mới đổi nghề. Có người 40 mới bắt đầu yêu một cách tử tế. Có người tưởng đã đi rất xa, rồi một biến cố kéo họ trở lại từ đầu. Vô thường không chỉ là mất mát. Nhìn theo một cách nhẹ nhàng hơn, vô thường cũng nhắc mình rằng không có tình trạng nào cố định mãi. Hôm nay mình chậm không có nghĩa là cả đời mình chậm. Hôm nay mình chưa có không có nghĩa là mình không xứng đáng. Điều quan trọng là mình có đang thật sự đi trên con đường của mình không, hay đang kiệt sức vì chạy theo con đường của người khác. Nếu bạn đang nghe câu chuyện này và thấy mình trong đó, có thể bạn không cần phải tự trách mình vì đã so sánh. So sánh là một phản ứng rất người, nhất là khi mình sống trong thời đại mà mỗi ngày đều thấy đời người khác hiện lên trước mắt. Đã được chọn góc đẹp, chỉnh màu đẹp, viết caption đẹp, nhưng mình có thể tập nhận ra khoảnh khắc mình bắt đầu tự làm đau mình. Bạn có thể thử vài điều rất nhỏ thôi. Khi thấy ai đó đạt được một cột mốc khiến bạn chạnh lòng, hãy dừng lại một chút trước khi kết luận rằng mình thất bại. Hãy nói với mình đang buồn và nỗi buồn này được phép có mặt. Rồi hỏi tiếp, điều mình thật sự muốn là gì? Một căn nhà để an toàn,
hay chỉ là một bằng chứng để không bị coi thường? Một đám cưới vì mình sẵn sàng yêu và xây dựng, hay vì mình sợ những câu hỏi của họ hàng? Một chức danh cao hơn vì mình muốn phát triển, hay vì mình muốn được nhìn nhận? Khi thấy rõ động cơ, mình sẽ bớt bị kéo đi. Mình có thể bắt đầu từ những bước cụ thể hơn. Nếu muốn tài chính vững hơn, hãy ngồi xuống xem lại thu nhập, chi tiêu, khoản tiết kiệm, thay vì chỉ tự trách mình nghèo. Nếu muốn có tình yêu, hãy mở lòng một cách tỉnh táo, đồng thời học cách sống tốt với chính mình, thay vì lao vào một ai đó chỉ để kịp tiến độ. Nếu mệt vì gia đình hỏi quá nhiều, hãy tập trả lời bằng sự bình tĩnh. Con cũng đang tìm hướng của con, khi nào có điều gì chắc chắn con sẽ chia sẻ. Không cần gắt gỏng, cũng không cần giải thích đến kiệt sức. Và nếu một ngày bạn thật sự không chịu nổi mạng xã hội, hãy cho mình quyền nghỉ. Tắt thông báo vài hôm, không xem story trước khi ngủ, không bắt mình phải chứng kiến mọi thành tựu của người khác khi lòng mình đang yếu. Đó không phải là ganh ghét, đó là chăm sóc mình. Nếu nỗi buồn kéo dài quá lâu khiến bạn mất ngủ nhiều ngày, kiệt sức hoặc không còn làm được những việc bình thường, mình mong bạn đừng ở một mình với nó. Có thể bắt đầu bằng một người bạn đáng tin, một người thân biết lắng nghe, hoặc một chuyên gia tâm lý nếu bạn có điều kiện. Tìm sự hỗ trợ không có nghĩa là mình yếu. Đôi khi đó là một cách rất tử tế để tự giữ mình. Linh bây giờ vẫn ở phòng trọ tầng 3. Cây trầu bà vẫn có hôm quên tưới. Linh vẫn đi làm, vẫn gửi tiền về cho mẹ. Vẫn có những ngày thấy mình nhỏ bé khi nghe ai đó báo tin vui. Nhưng có một điều khác, Linh không còn vội biến nỗi chạnh lòng thành bản án dành cho chính mình. Cuối tháng, Linh lập một tài khoản tiết kiệm riêng, đặt tên là nhà của mình. Dù số tiền ban đầu chỉ có 500. Nhưng cô đăng ký một khóa học ngắn về phúc lợi nhân sự để chuẩn bị chuyển vị trí tốt hơn. Cô hẹn mẹ một buổi gọi video dài hơn, nói thật rằng con cũng áp lực, nhưng con đang cố theo cách của con. Mẹ im một lúc rồi nói, miễn con đừng khổ quá là được. Nghe câu đó, Linh tự nhiên thấy nhẹ. Có thể mẹ vẫn lo, vẫn sẽ hỏi, vẫn sẽ so sánh con nhà người ta trong những lúc vô thức. Nhưng ít nhất, Linh đã bắt đầu nói thật hơn. Với mẹ, với bạn, và với chính mình. Có lẽ trưởng thành không phải là đến đúng chỗ vào đúng tuổi. Có lẽ trưởng thành là học cách bước tiếp mà không liên tục đánh mình bằng thước đo của người khác. Là biết mừng cho người, nhưng không bỏ rơi mình. Là biết mình còn thiếu nhiều thứ, nhưng không vì thế mà quên những điều mình đã cố gắng để có hôm nay. Nếu bạn bè lần lượt mua nhà, lập gia đình, có con, thăng chức, còn bạn vẫn thấy mình loay hoay, thì mình mong bạn nhớ điều này. Bạn không phải một phiên bản lỗi chỉ vì nhịp đời của bạn khác người khác. Bạn chỉ là một con người đang đi qua đoạn đường của mình, với những giới hạn, vết thương, trách nhiệm và ước mơ riêng. Hãy đi chậm lại một chút, không phải để bỏ cuộc, mà để nghe rõ tiếng bước chân của mình. Có thể con đường của bạn chưa có nhiều người vỗ tay, có thể chưa có tấm ảnh nào đủ đẹp để đăng lên mạng. Nhưng nếu mỗi ngày bạn sống thật hơn một chút, tử tế với mình hơn một chút, bớt so sánh hơn một chút, thì bạn vẫn đang đi. Và đi như vậy cũng đã là đáng quý rồi. Nếu câu chuyện này chạm tới bạn, hãy ở lại với mình nói chuyện nhé thêm một chút. Có thể chúng ta không giúp nhau giải quyết hết mọi áp lực ngay hôm nay, nhưng ít nhất trong vài phút này, mình có thể cùng nhau thở chậm lại và nhắc nhau rằng khác nhịp không có nghĩa là lạc đường.